Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong các video trước, như mình đã giới thiệu, sau khi Tiêu Viêm đến Thiên Mục Sơn Mạch, trong lúc tìm đường lên đỉnh, anh ấy đã vô tình gặp Nạp Lan Yên Nhiên đang bị một đám người vây công. Thấy thế, Tiêu Viêm đã liền ra tay cứu nàng. Sau đó, hai người cùng nhau đồng hành vượt qua mê trận. Tiếp đến, khi vượt qua mê trận, hai người lại cùng nhau đi tới Thiên Sơn Đài. Vừa đi đến đó, Tiêu Viêm vô tình phát hiện Mộ Thanh Loan lại là đệ tử của Phong Tôn Giả. Biết tin này, anh ấy vui mừng khôn xiết. Tiếp theo, Tiêu Viêm và Nạp Lan Yên Nhiên phải vượt qua khảo nghiệm vô cùng khắc nghiệt, đó là vượt qua công kích bằng sóng âm vô cùng cường hãn của tộc Kim Thử. Tuy nhiên, nếu như để Nạp Lan Yên Nhiên đi một mình, vậy thì nàng chắc chắn sẽ không qua được. Bởi thế, Tiêu Viêm đã quyết định dẫn nàng đi theo. Thế nhưng cũng vì vậy mà độ khó của cửa ải này tăng lên gấp đôi. Rất may, bằng vào tốc độ như tia chớp, thêm vào đó là công kích sóng âm vô cùng cường hãn của bản thân, Tiêu Viêm đã phản đòn ngược lại, khiến toàn bộ tộc nhân của tộc Kim Thử ngã lăn. Nhờ thế, Tiêu Viêm cũng thành công cùng Nạp Lan Yên Nhiên vượt qua khảo nghiệm. Cơ thế, anh ấy cùng nữ nhân kia lọt vào top 8 người mạnh nhất, có tư cách đi lên đỉnh Thiên Mục Sơn Mạch và ngâm mình dưới Thiên Sơn Huyết Đàm. Đến khi những người mạnh nhất gặp nhau, Tiêu Viêm đã ngay lập tức tiến về phía Mộ Thanh Loan và nói chuyện riêng với nàng. Hỏi chuyện một hồi, Tiêu Viêm mới biết 3 tháng sau, tại Tứ Phương Các đại hội, Phong Tôn Giả sẽ tới đó. Lúc đó, Tiêu Viêm mới có thể gặp. Tới đây, Tiêu Viêm vui mừng vô cùng. Sau đó, anh ấy cũng nhanh chóng nói lời cảm ơn tới nữ nhân kia và trở về vị trí của mình. Vừa về, Tiêu Viêm lại phát hiện ra, hiện tại tính thêm cả mình, số lượng người vượt qua khảo hạch đã là 9 người. Theo quy định, cũng chỉ có 8 người được chọn mà thôi. Chính vì điều này, sau đó mọi người cũng gặp phải chút rắc rối. Cuối cùng, chờ những người khác khảo nghiệm xong, Tiêu Viêm cùng 8 người mạnh nhất cũng mau chóng đi tới đỉnh Thiên Mục Sơn Mạch. Không lâu sau, mọi người đã dừng lại trên đỉnh Thiên Mục Sơn Mạch, nơi có một ngọn núi lửa tọa lạc ở đó. Vừa tới đây, vị giám quan của khảo nghiệm đã liền nói Tiêu Viêm đi cùng, ông có chuyện cần nói. Sau đó, hai người cùng nhau rời đi. Tới một gian mật thất của tộc Kim Thử, vị lão nhân Tinh Kim Thạch đã liền nhờ Tiêu Viêm bắt bệnh cho mình. Và tất nhiên, với trình độ địa dược của mình, Tiêu Viêm cũng liền phát hiện ra mấu chốt khiến vị lão nhân kia gặp phải thương thế. Thấy vậy, người kia vui sướng, ông hứa với Tiêu Viêm nếu như có thể khu trừ hỏa độc trong cơ thể, ông sẽ giúp Tiêu Viêm thuận lợi tiến vào đấu tông. Nghe được điều kiện tốt như thế, Tiêu Viêm cũng liền đồng ý. Và rất nhanh, vị lão nhân kia đã nói cho Tiêu Viêm biết bí mật ở tại Thiên Sơn Huyết Đàm. Cuối cùng, trò chuyện một hồi, hai người liền hình thành nên một cái giao ước. Chờ sau khi Tiêu Viêm từ đáy Thiên Sơn Huyết Đàm trở ra, anh ấy sẽ giúp vị lão nhân kia trừ khử độc tố. Nghe vậy, mọi người cũng liền đồng ý. Xong xuôi, Tiêu Viêm mới rời đi. Cũng trong lúc đó, ở tại bên ngoài, do thực lực gần như yếu nhất, thế nên Nạp Lan Yên Nhiên đã bị một đám người làm khó. Bọn họ muốn loại nàng ra khỏi đội hình tiến vào huyết đàm. Điều này cũng bởi đi vào đó chỉ có 8 suất mà thôi, thế nhưng ở đây lại có tới 9 người. Tuy nhiên, đúng vào lúc đó, Tiêu Viêm đã quay trở về. Thấy Nạp Lan Yên Nhiên bị làm khó, Tiêu Viêm liền ra tay, một đập đánh bay kẻ kia đi. Cứ thế, đội hình vừa vặn có 8 người. Sau một hồi hỏi chuyện, bất ngờ ở trên đỉnh Thiên Mục Sơn Mạch rung động. Sau đó, cánh cửa đi vào Thiên Sơn Huyết Đàm xuất hiện. Thấy vậy, mọi người ngay lập tức liền nhanh chân tiến vào bên trong. Dẫn theo Nạp Lan Yên Nhiên, Tiêu Viêm dặn dò nàng vài thứ. Sau đó, hai người cũng chia tay nhau tiến sâu xuống phía dưới dòng dung nham. Thế nhưng trước khi đi, Nạp Lan Yên Nhiên đột nhiên nói cho Tiêu Viêm biết, ngày sau nếu muốn gặp sư phụ nàng thì hãy tới Hoa Tông. Nghe tới đây, Tiêu Viêm thoáng giật mình, thu hồi tâm tình, anh ấy cũng nhanh chóng hướng xuống đáy Thiên Sơn Huyết Đàm để hấp thu năng lượng. Lấy dị hỏa bao phủ cơ thể, Tiêu Viêm kết hợp với khối đầu lâu mà Kim Thạch đưa cho, anh ấy rất nhanh đã đi xuống đáy của núi lửa. Dựa vào cái đầu lâu kia, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng mở ra thông đạo, tiến vào không gian kết giới dưới đáy Thiên Sơn Huyết Đàm. Vừa tiến vào bên trong, Tiêu Viêm giật mình phát hiện hỏa độc ở nơi này cực nồng đậm. Suy nghĩ một hồi, anh ấy cũng liền tiến vào trạng thái tu luyện. Cứ thế, thời gian trôi qua, thân thể Tiêu Viêm giống như được thoát thai hoán cốt một lần nữa, kinh mạch cùng đấu khí không ngừng gia tăng. Thoáng chốc, 10 ngày trôi qua, Tiêu Viêm cũng đạt tới cửu tinh đấu hoàng đỉnh phong. Chẳng những thế, phân thân còn không ngừng lớn mạnh. Ngồi an tĩnh tu luyện tại chỗ, 7-8 ngày sau, Tiêu Viêm mới mở hai mắt, thân thể như một viên đạn pháo bắn lên không trung, vượt ra khỏi núi lửa. Hai cánh khẽ động, một luồng năng lượng bạo phát khiến thiên địa rung rẩy. Cường giả phạm vi ngàn dặm cũng cảm ứng được khí tức đó. Cứ như thế, đứng giữa trời một cách hiên ngang, Tiêu Viêm chính thức bước vào cảnh giới đấu tông cường giả đầy khủng bố. Liệu rằng tiếp theo, với cảnh giới mới, Tiêu Viêm sẽ còn bá đạo thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!